dữ án nôn chữ xế hàn nhị chữ truyện kiều với kho chữ hán nôm của đại thi hào Nguyễn Du. Nổi riêng lớp lớp sóng dồi, nghĩ nguồn cơn lại sụt sùi đòi cơn. Giọng kiều rền rỉ trướng loan, nhà quyên chợt tỉnh hỏi cơn cớ gì. Nổi, trong nổi lòng, ở bên trái là bộ thủ, là cái tai. Riêng, chữ Hán Việt là chữ trinh, dùng làm chữ riêng trong chữ nôm, trong riêng tư. Lớp, lớp là tầng lớp, bên trái là bộ thị, bên phải là chữ lập. Lớp là tầng lớp, ghép bởi bộ thị và chữ lập. Sống, sống nước, thuộc nước, do đó dùng bộ thủy ở bên trái. Dồi, dồi đuổi, bên trái dùng bộ thủ và chữ truy. Nghĩ là nghĩ đến, bên trái dùng bộ thủ với chữ nghi. Nguồn là nguồn gốc, có bộ thủy và chữ nguyên, chữ Hán Việt. Cơn, nguồn cơn, bên trái là bộ mộc, bên phải là chữ can. Lại, lại còn, đây là chữ Hán Việt, là chữ lại trong quan lại. Sụp, trong sụp sùi, bên trái là bộ xích. Sùi, trong sụp sùi, bên trái là bộ thủy ghép với chữ lôi. Đồi, đồi cơn, cơn ghép bởi chữ mộc và chữ can, trong đồi cơn. Giọng, giọng điệu, thuộc bộ khẩu, bên trái là bộ khẩu, là cái miệng. Kiều, đây là nàng kiều, có bộ vũ là lông chim, chỉ vẻ đẹp. Rền, bên trái là bộ khẩu, trong rền rỉ. Rỉ cũng dùng bộ khẩu để chỉ nghĩa, trong chữ rền rỉ. Trướng là trướng loan, chữ Hán Việt có bộ cân ghép với chữ trường. Loan, loan quyên là loài chim, do đó có bộ điểu ở dưới là bộ điểu. Nhà, nhà cửa ghép bởi bộ thảo và chữ như. Bộ thảo chỉ nghĩa, chữ như chỉ âm. Quyên là nhà quyên. Ở đây ta thấy ghép chữ bộ thảo với chữ tuyên. Chợt, chợt nhớ, bên trái là bộ khẩu, bên phải là chữ chất để gợi âm. Tỉnh ghép bởi bộ dậu là chất rượu với chữ tinh để gợi âm đọc. Hỏi là chữ hải, bỏ bộ thủy thay chữ khẩu
để tạo ra chữ hải trong chữ nôm. Cơn là chữ can, dùng làm chữ cơn trong tiếng nôm, trong cơn bão. Cớ là duyên cớ, đây là chữ cố, ghép bởi chữ cổ với bộ phắc bên phải. Dì, lấy chữ tri làm chữ dì trong chữ nôm, trong dì mà, cái dì. Người phân tích, Vương Khánh Hưng. Nổi riêng lóp lóp sóng dồi, nghĩ nguồn cơn lại sụp sùi đòi cơn. Giọng kiều rền rỉ trướng loan, nhà quyên chợt tỉnh hỏi con cớ gì. Người biên tập Vương Khánh Hưng. Quýnh Sì chào bạn, hẹn gặp lại. Chai chen.